học FPT thì mình muốn là bạn tham gia một cuộc phỏng vấn có hoạt động học khóa của trường đại học FPT trong học IBS. Nếu bạn có hứng thú tham gia được chứ? Cho mình hỏi là không biết bạn là sinh viên ngành nào vậy ạ? Mình là sinh viên K16 ngành digital marketing. Trong năm ngày qua thì bạn có từng tham gia cuộc phỏng vấn nào chưa? Cho mình hỏi là bạn mong muốn gì học của mình? Muốn là mình được trải nghiệm nhiều hơn về cái ngành marketing, nó không chỉ đơn thuần là việc làm ở trong văn phòng mà nó còn có thể áp dụng được trong thực tế. Cho mình hỏi là lý do tại sao bạn chọn ngành học này vậy ạ? Cái ngành này hiện tại là nó đang là xu hướng của năm 2022 cũng như là trong tương lai, là mình muốn trải nghiệm thử xem coi là mình có phù hợp với ngành này không. Theo bạn thì làm thế nào mà sau khi ra trường sẽ có được cái công việc của mình? Tức là kiểu bạn những cái yếu tố nào cần thiết để bạn phải trau dồi vào công việc thị trường để sau này khi tốt nghiệp xong thì bạn có thể có được cái công việc mà mình mong muốn như đúng ngành của bạn ạ? Thì để mà đi đúng ngành thì trước tiên mình phải học những cái kiến thức nền tảng về kinh doanh trước, sau đó thì mình sẽ bắt đầu sâu hơn về thông tin để hiểu rõ hơn là sau này cái lúc mà mình đi thực tập á thì biết được cái doanh nghiệp của người ta nè, rồi mình apply và mình làm việc, mình lấy kinh nghiệm, rồi sau này quay về trường thì cũng có kiến thức để làm đồ án và có những cái mối quan hệ với doanh nghiệp để sau này khi ra trường là mình dễ dàng hướng nghiệp hơn. Sau 5 năm thi tốt nghiệp thì bạn là thì có vai trò có chức vụ gì trong công ty hoặc là trong các đại lý